Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn đã từng thấy một sinh vật chỉ có một chân, chạy nhanh hơn cả khỉ chưa? Bạn đã từng thấy một con thú hung dữ, mặc giáp đen ăn thịt người chưa? Tôi đều đã thấy qua. Và đó chỉ là phần nổi của tảng băng, gần đây ở trên đỉnh núi thấp. Nội kinh hoàng chỉ vừa mới bắt đầu. Tháng 7 năm 2005, ngôi làng yên tĩnh, bỗng vang lên những tiếng ồn ào. Mọi người đến đây làm gì? Trưởng làng vừa hút thuốc cuộn tự trồng, vừa chỉ vào những người lạ đáng sợ. Có tổng cộng 9 người đến, bao gồm nam, nữ và trẻ em. Trong đó có 2 người đàn ông ngoại quốc cao lớn. Một cô gái buộc tóc đuôi ngựa giải thích. Chú ơi, 2 người bạn ngoại quốc này thích phiêu lưu. Họ muốn vào sâu trong dãy núi Ái Lao. Chúng tôi là người địa phương, có thể thuê chú làm hướng dẫn được không? Chúng tôi sẵn sàng trả 1.000 nhân dân tệ mỗi ngày. Tôi nhớ rất rõ. Mẹ tôi khi đó chắt cùi 1 tháng chỉ kiếm được 65 đồng. Chưa đợi trưởng làng trả lời, tôi đã lao ra ngoài. Tôi sẽ dẫn đường cho các người. Dương Viễn, cậu điên rồi sao? Vì tiền mà không cần mạng sống à? Trưởng làng giận dữ nhìn tôi, nhưng tôi không quan tâm. Mẹ tôi thức suốt đêm làm 30 chiếc bánh bao trắng. Tôi mang theo 2 con rào bếp và một khẩu súng săn chính thức bước vào núi Ái Lao. 2 người bạn ngoại quốc đó nói rất đơn giản. Họ không có điểm đến cụ thể. Họ chỉ muốn vào sâu để thách thức và phá vỡ truyền thuyết. Sau này tôi mới biết mục đích của họ không hề đơn giản. Vừa bước vào dãy núi Ái Lao, những cái cây vàng úa và thời tiết ngay lập tức có sự thay đổi rõ rệt. Họ cầm một chiếc máy quay nhỏ, vừa quay phim vừa phát ra những âm thanh lạ. Đi tiếp thêm khoảng 70 đến 80 mét, trong nháy mắt sương mù dày đặc xuất hiện. Tầm nhìn chỉ còn chưa đến 10 mét. Sương mù đến rồi, chúng ta hãy đứng yên tại chỗ, cho sương tan rồi đi tiếp. Tôi cảnh báo mọi người và đặt khẩu súng săn lên vai, sẵn sàng hành động. 2 người ngoại quốc tên Andrew và Gap, họ nói rằng đi như vậy mới thực sự kích thích. Họ còn khoe mang theo điện thoại vệ tinh và la bàn. Tôi chỉ biết bất lực. Vừa đi vừa bẻ cành cây để đánh dấu đường. Wow, đẹp quá, đúng là thiên đường. Andrew và Gap vừa hét lên vừa lao lên phía trước. Đẹp không thể tưởng tượng được. Andrew và Gap phấn khích hét to, chạy về phía trước. Cứ thế, chúng tôi tiếp tục hành trình trong rừng hơn 1 giờ. Andrew đột nhiên lộ ra vẻ đau đớn. Gap, cậu kiểm tra giúp tôi xem có con gì chui vào lưng không? Gap cũng chẳng khá hơn. Anh ta liên tục gãi vùng bắp đùi. Ngứa quá, thật khó chịu. Mặt các cậu kỳ quặc quá, đầy mẩn đỏ. Một cô gái trong đoàn hét lên hoảng loạn. Tôi chạy lại xem, sắc mặt tôi lập tức trở nên vô cùng tệ. Rõ ràng là họ đã chạm phải cây độc trong màn xương. Không chỉ gây ngứa dữ dội, mà những nốt mẩn đỏ trên mặt sẽ kéo dài vài tháng mới hết. Tôi liếc mắt nhìn họ, các người đứng yên tại đây. Tôi sẽ đi tìm thuốc giảm ngứa. Sau hơn 10 phút tìm kiếm, tôi đã tìm được loại cây mình cần, cây khổ của. Lá cây giống như lưỡi rắn, mảnh và có chẻ đôi. Cành cây tiết ra một chất nhựa trắng. Vị của nó rất đắng và khó chịu, nhưng có thể làm giảm ngứa. Các người nên cẩn thận hơn từ giờ trở đi. Càng vào sâu, cây cối càng nguy hiểm hơn. Tôi cố ý nói với giọng cực kỳ nghiêm túc. 2 người ngoại quốc liên tục gật đầu đồng ý. Ngay khi chúng tôi chuẩn bị khởi hành, tôi bất chợt nhìn chằm chằm về phía trước. Ánh mắt tôi không rời khỏi khu vực phía trước. Nếu tôi nhớ không lầm, phía trước chúng tôi vốn không có cây lớn nào. Sao bây giờ lại có? Cuối cùng ánh mắt tôi tập trung vào cái cây lớn ở xa. Cái cây lớn đó đang di chuyển. Tôi âm thầm lấy máy ảnh ra, nhưng thì thầm. Không được chụp ảnh, dừng lại ngay, nhưng đã quá muộn. Một ánh sáng lóe lên từ đèn flash xuyên qua màn sương mù. Ánh sáng lóe lên rực rỡ một cách kỳ lạ. Điều duy nhất khác thường là khi ánh sáng từ đèn flash của Châu Vũ cầm lóe lên, cây lớn đó rơi xuống vực Hoàng Hoa Đảo, sau cùng biến mất không dấu vết. Chúng tôi đợi khoảng mười mấy phút cho đến khi thứ đó rời đi mới dám tiếp tục hành trình. Tôi bỗng nhận ra một điều kỳ lạ. 2 người đàn ông khác từ đầu đến cuối không hề nói một lời. Họ có thân hình rất vạm vỡ. Các túi áo đều phồng lên, còn mang theo một chiếc túi lớn nặng nề. Tôi nghi ngờ rằng bên trong túi là súng. Mỗi khi đến một khu vực địa hình bằng phẳng, 2 người này sẽ lấy ra một thiết bị giống như máy dò. Họ dùng nó để quét mặt đất. Andrew nói rằng 2 người này là vệ sĩ của họ. Chúng tôi đi thêm khoảng 2 tiếng đồng hồ. Andrew đột nhiên hét lớn. Phía trước có tiếng nước chảy mạnh. Chắc là thác nước. Hãy nhanh tới đó. Thác nước không quá rộng, chỉ khoảng 6 mét, nhưng dòng nước chảy rất mạnh, như bầy ngựa trắng phi xuống. Phía dưới thác nước là một hồ nước rộng vài chục mét, lưới lên ánh sáng xanh nhẹ nhàng. Đi cả ngày trời, người ai nấy đều bốc mùi và ngứa ngáy, không thể chịu được nữa. Mọi người háo hức muốn tắm ngay lập tức. Không quan tâm gì, họ bắt đầu giặt quần áo, thậm chí còn chăm chút làm đẹp. Trong số đó, cô gái tóc vàng tên là Triệu Anh, là bạn gái của Gắc, khoảng 20 tuổi. Một cô gái khác tên là Vương Lệ, là bạn gái của Andrew. Còn tôi và 2 chị em nữa là 3 chị em gái. Chúng tôi tên là Châu Vũ Xuân, Châu Vũ Xanh và Châu Vũ Cầm. Tuổi của chúng tôi lần lượt là 21, 19 và 17. Tôi lớn đến vậy mà chưa từng thấy nhiều. Thân hình trắng nõn như thế, không hề phóng đại, máu mũi tôi gần như phun ra ngoài. Mau xuống bơi cùng chúng tôi đi.
Châu Vũ cầm vẫy tay gọi tôi chỉ nhìn lướt qua, khuôn mặt lập tức đỏ bừng như của cà chua. Thấy tôi không nói gì, cô ấy nhảy thẳng từ trên cao xuống. Tôi không kịp ngăn lại, mắt tôi không rời khỏi tấm thân tuyệt mỹ đó. Thật sự không thể cưỡng lại. Cơ thể đó không chỉ là tuyệt tác mà còn là một kiệt tác nghệ thuật. Quả nhiên, thật quá đẹp, tôi thầm nghĩ. Nhưng đột nhiên, tiếng hét vang lên như tiếng khóc ma quái. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra, chỉ thấy trên mặt nước xuất hiện máu loang lổ. Tôi lập tức chạy xuống dòng suối kiểm tra. Khi gặp mọi người ở bờ, tôi phát hiện đùi của Triệu Anh có 2 hàng dấu răng dài khoảng 20 cm. Máu vẫn không ngừng chảy ra. Ngoài Triệu Anh, cánh tay của Vương Lệ cũng bị cắn. Vết thương lật ra, máu thịt lộ ra rất đáng sợ. Tôi nhìn xuống nước, nghĩ có thể do cá nước ngọt cắn. Tin tốt là vết thương không nhiễm độc. Tôi lấy thảo dược từ túi ra, đắp lên vết thương của Triệu Anh. Sau đó, băng bó chặt vết thương. Chắc tôi sẽ chết ở đây mất, Triệu Anh yếu ớt nói. Triệu Anh đánh nhẹ vào vai gác đầy tuyệt vọng. Đột nhiên, tôi cảm thấy đầu óc choáng váng. Mọi thứ trước mắt trở nên mờ ảo. Tôi lập tức nhận ra đây có thể là ảo giác. Mọi người đừng hoảng, đây chỉ là ảo giác. Tôi hét lớn, hãy cố giữ bình tĩnh. Tôi trấn an mọi người. Nói xong, tôi dẫn đầu rời khỏi. Mọi người vội vàng nhặt đồ, thậm chí không kịp mặc quần áo mà chạy theo tôi. Một lát sau, chúng tôi đến một khu vực cao hơn, cách thác nước khoảng 200 mét. Điều kỳ lạ là vết thương của Triệu Anh và Vương Lệ đột nhiên biến mất. Nhưng thác nước vẫn còn. Trời à, đúng là ảo giác. Chết tiệt, thật không thể tin nổi. Mọi người hét lên bực tức, gác phấn khích, vừa nói vừa nhẹ nhàng trấn an Triệu Anh. Trong khi đó, Vương Lệ liếc nhìn tôi với ánh mắt khó chịu. Cô ta lạnh lùng nói. Tôi có một thắc mắc, vừa rồi chúng tôi đều xuống nước, tại sao cậu không xuống? Phải chăng cậu đã biết trước sẽ có ảo giác? Anh ấy vừa cứu chúng ta, cô không nên nói như vậy. Andrew lên tiếng. Vẻ mặt của anh ấy lúc này rất nghiêm nghị. Vương Lệ khoát tay, giọng khó chịu. Được rồi, các người đúng hết, chỉ mình tôi sai, vậy được chưa? Nói xong, cô ta quay người đi về một hướng khác. Đừng giận mà, tôi không có ý đó. Andrew cố gắng thuyết phục, nhưng cả hai nhanh chóng biến mất khỏi tầm mắt của chúng tôi. Chỉ vài chục giây sau, một tiếng hét chói tai vang lên từ trong rừng. Ngay sau đó, cả khu rừng bị bao phủ bởi tiếng khóc của trẻ sơ sinh. Tôi cảm thấy rùng mình, quyết định dẫn mọi người đi kiểm tra. Hai vệ sĩ rút dao lớn với vẻ cảnh giác. Tôi cũng rút thanh kiếm sắc bén phát sáng của mình, chạy nhanh về phía nơi họ biến mất. Khi chúng tôi đến nơi, phát hiện một cây đại thụ phủ đầy dây leo. Cây đó trông thật kỳ lạ, phải cần ít nhất 10 người trưởng thành mới có thể ôm trọn. Hàng trăm dây leo to như cánh tay rủ xuống từ thân cây. Cảnh tượng vô cùng hùng vĩ. Andrew hét lên đầy hoảng loạn. Mau cứu cô ấy. Cô ấy bị dây leo cuốn lên cây rồi. Mọi người nghe vậy liền hoảng hốt. Tôi nhìn lên cao, thấy một búi dây leo cuộn chặt lại, trông giống như một cái kén khổng lồ. Tôi leo lên như một chú khỉ tinh nghịch, vung dao chặt đứt những dây leo đáng ghét. Những dây leo nhanh chóng rút lui. Vương Lệ lại hiện ra trước mắt mọi người. Tôi kéo cô ấy lại. Thân thể đầy những vết bầm tím, chẳng chỉ dây buộc. Cô bật khóc òa lên. Tôi không biết an ủi, chỉ vội vàng bảo cô đừng khóc nữa, kéo kinh động thứ đáng sợ hơn. Nghe xong, cô lập tức im bặt, mau theo dây leo mà leo xuống. Đừng lãng phí thời gian. Vương Lệ được mọi người nhanh chóng đưa trở về. Tôi nhìn quanh một lượt, những dây leo này dường như sợ người mạnh mẽ. Chúng không hề tấn công tôi. Chúng tôi quay lại chỗ trống rộng hơn. 9 người họ tụ tập lại với nhau, có vẻ như đang bàn bạc điều gì đó. Tôi vô thức cảm thấy không ổn. Qua 4-5 phút, họ tiến lại gần. Họ không đồng ý, nhưng quyết định tạm thời kéo dài chuyến thám hiểm thêm 7 ngày. Ban đầu tôi phản đối. Nhóm người này thật sự khó quản. Nhưng khi nghe mức giá 1,5 một lượt, tôi lập tức đưa tay ra đồng ý. Theo quy tắc cũ, đưa trước một nửa. Andrew hào phóng đưa tôi một xấp tiền mặt. Tôi nắm chặt số tiền, suy nghĩ ngày càng táo bạo. Nếu biết tận dụng số tiền này, có lẽ tôi có thể mua một ngôi nhà trong thành phố, sau đó cưới bạn gái. Nhưng tất cả những điều đó phải phụ thuộc vào việc chúng tôi có thể thoát khỏi núi Ái Lao hay không. Buổi tối, tôi tìm một nơi an toàn để cắm trại. Vì kéo dài thêm 7 ngày, lương thực dự trữ ban đầu chắc chắn không đủ. Chúng tôi phải dựa vào săn bắt. Tôi gọi 2 người hỗ trợ, cùng nhau làm bẫy. Một người tên Trương Chí Thành, người còn lại là Lý Bác. Chúng tôi dựng hàng rào từ cành cây gãy bao quanh khu trại, đồng thời đặt vài cái bẫy dây bên ngoài trại. Bầu trời dần tối đen, những tiếng gầm gừ kỳ quái của các loài thú vang lên không ngớt. Tôi và 2 vệ sĩ ở chung một lều. Lần đầu tiên ngủ trong lều, tôi cảm thấy rất phấn khích. Cứ thế không ngủ được, đột nhiên bên ngoài truyền đến tiếng động lớn. Tôi vội vã cầm dao lao thẳng ra khỏi lều. Là bẫy của tôi bắt được con mồi. Tôi vung dao chém xuống, chỉ vài nhát là con mồi ngừng giãy giụa. Chẳng mấy chốc, nó hoàn toàn bất động. Còn về đó là con vật gì thì tôi không thể nói được.
Toàn thân nó phủ đầy lông trắng, trông có vẻ giống con người, nặng khoảng 40 đến 50 kg, đủ để chúng tôi ăn trong vài ngày. Tôi thành thạo xử lý nội tạng con mồi, rồi treo nó lên cạnh lều, hoàn toàn không nhận ra rằng tôi đã chọc phải thứ mà không nên chọc đến. Khoảng nửa đêm, tôi nghe thấy những âm thanh giống như ai đó đang di chuyển bầy. Âm thanh đó không giống của con người, mà giống như một đám đông. Sao có thể chứ? Tôi nghĩ bụng chết thật rồi. Lập tức hét lớn, mọi người dậy mau. Có dã thú. Người tỉnh dậy đầu tiên là anh Trương và anh Lý. Họ bật dậy, rút dao chém ra. Những người khác cũng lần lượt bước ra khỏi lều. Họ bật đèn pin, soi một lượt. Chúng tôi suýt chút nữa bị choáng váng. Có ít nhất 20 con. Những sinh vật lông trắng giống dã thú người đang lặng lẽ di chuyển. Thấy chúng tôi bước ra khỏi lều, bọn dã thú lông trắng đột ngột ngừng lại. Tôi sợ toát mồ hôi, vung dao chém mạnh một nhát. Một con quái vật lông trắng bị chém vào má. Vết chém sâu khiến máu thịt lộ ra. Trong chớp mắt, 3-4 con quái vật lông trắng đã lao đến ngay trước mặt tôi. Âm thanh khác thường vang lên, hoàn toàn không phù hợp với khung cảnh. Một con quái vật lông trắng ngã xuống đất ngay tức khắc. Anh Lý kết thúc mạng sống của nó bằng một phát súng. Tiếng súng vang lên, những con quái vật lông trắng còn lại có vẻ sợ hãi, ra hiệu cho đồng bọn bằng cách vẫy tay, rồi chúng lao trở lại rừng cây phía xa. Quần áo của tôi bị rách, nhưng may mắn không bị thương. Tuy nhiên, vai của anh Xuân bị một vết cắn. Mấy cô gái sợ đến mức bật khóc, đòi trở về ngay lập tức. Hai người nước ngoài cố gắng an ủi họ. Tôi cũng không còn cách nào khác. Lũ quái vật lông trắng kia rõ ràng rất thông minh. Chắc chắn chúng sẽ quay lại. Nhưng Enderzu bằng cách nào đó đã trấn an được, không để tôi có cơ hội rút lui. Anh ấy lập tức tăng tiền lên 2,0. Một đêm không ngủ. Sáng hôm sau, tôi gọi họ dậy thu dọn đồ đạc. Hôm nay chúng ta sẽ đến một nơi có nguồn nước sạch. Nếu may mắn, có thể chúng ta sẽ nhóm được lửa. Chưa đi được bao lâu, tôi đột ngột dừng lại. Mọi người nhìn tôi chằm chằm. Tôi không nói gì mà chỉ nhắm mắt lại. Sắc mặt thay đổi rõ rệt. Khi tôi mở mắt ra, tôi nói một câu khiến tất cả kinh ngạc. Enderzu rõ ràng bị dọa sợ. Anh sao vậy? Tôi nhìn vào màn sương mù phía sau, tay siết chặt khẩu súng săn. Có người đang theo dõi chúng ta. Mọi người kinh hoàng quay lại nhìn, nhưng phía sau chỉ là một màn sương dày đặc. Người đứng ngay cạnh tôi nắm chặt cánh tay tôi lo lắng. Anh đừng làm em sợ. Làm gì có ai đâu. Tôi chỉ vào dấu vết chặt cây vừa mới làm trên thân cây. Điều đó khiến mọi người toát mồ hôi lạnh. Kẻ phía sau đang theo dấu tôi để lại. Nhưng dấu này chắc chắn các người đang giấu tôi điều gì. Nếu không nói, tôi sẽ không đi tiếp. Enderzu nhìn Gác vỗ vai tôi, nói: Anh Dương, mục đích chúng tôi đến đây chủ yếu là để thử thách bản thân. Còn một lý do nữa. Chúng tôi nghe nói nơi đây có kho báu. Vì vậy, muốn thử vận may. Thật sự chỉ có vậy sao? Enderzu gật đầu chắc nịch. Đúng vậy. Còn về việc tại sao có người theo dõi, chúng tôi thật sự không rõ. Nhìn cách họ cư xử, tôi cảm thấy họ không nói dối. Tạm thời, tôi quyết định tin họ. Nhưng trên đoạn đường tiếp theo, tôi quyết định không để lại dấu vết. Càng đi, càng thấy mệt mỏi. Trong lòng tôi dường như chẳng còn chút ánh sáng nào. Tôi biết rằng những kẻ theo dõi đã bị lạc. Khi chúng tôi leo lên đến đỉnh cao nhất, may mắn dường như lần đầu mỉm cười với chúng tôi. Thảm thực vật ở đây dày đặc hơn một chút so với dưới thấp. Quan trọng hơn, nơi đây có vài cây thông. Những cành cây gãy để lộ ra nhựa thông quý giá. Chúng tôi gom các cành cây khô lại, đủ để nhóm lửa. Khi ngọn lửa từ bật lửa chạm vào các mẩu nhựa thông, âm thanh xèo xèo của dầu nhựa cháy vang lên. Ngọn lửa đã bùng lên. Chúng tôi đã có lửa, nhưng kẻ phía sau sẽ không đuổi tới đây chứ? Vương Lệ lo lắng hỏi. Tôi nhìn miếng thịt đang nướng trên lửa. Chắc chắn là họ sẽ đến. Chờ nướng xong, chúng ta sẽ rời đi ngay. Anh Trương lại nói, hay là để bọn họ tự lo đi. Dù sao cũng chẳng có vũ khí thật. Tôi không hiểu tại sao, nhưng tôi luôn cảm thấy anh Trương và anh Lý dường như có ý tốt hơn bình thường. Sau đó, họ không để mọi người di chuyển gom nhặt thêm nhiều mẩu nhựa thông. Chúng tôi đang bận rộn làm việc, thì từ xa, anh Châu bỗng hét lên thất thanh. Tôi lập tức chạy đến bên cô ấy ngay. Chuyện gì vậy? Anh Châu chỉ xuống mặt đất. Ngón tay cô ấy run rẩy chỉ ra ngoài. Dấu chân. Tôi nhìn xuống, đó là một dấu chân khổng lồ. To gấp đôi bàn chân của tôi, nhưng tại sao lại có 7 ngón chân? Chúng tôi nhanh chóng phát hiện dấu chân thứ hai. Cách đó 5-6 mét, cũng là một dấu chân lớn với 7 ngón chân. Có thể là sói chúa một sừng, hay gọi là ma một sừng. Ở ngôi làng gần đây, đã từng có 5 thanh niên trẻ bị sói múa một sừng bắt đi. Vừa nói, tôi vừa rút dao săn ra. Mọi người vô thức đứng dậy, căng thẳng. Đi thôi, có thể đây là lãnh địa của nó. Nếu nó dám làm gì tôi sẽ bắn chết nó ngay. Tôi cố tình nói to để trấn an mọi người. Nhưng thật ra trong lòng tôi sợ chết đi được. Tôi chọn một hướng và nhanh chóng đi xuống núi. Trong quá trình xuống núi, mọi người đều bị các cành cây quẹt đến chảy sức đau đớn. Chúng tôi đi một mạch suốt 3 tiếng đồng hồ. Thịt nướng ăn trước đó đã tiêu hao hết sạch. Chúng tôi dừng lại nghỉ ngơi bên một hồ nước. Nhớ bài học lần trước, không ai dám xuống nước. Hồ nước này rộng khoảng 100 mét.
Trên mặt nước có nhiều lá cây mục giữa. Họ gọi đây là thần hồ nước. Anh Dương, nước của chúng ta đã hết rồi. Tôi có thể lấy ít nước từ hồ này không? Vừa nói, họ vừa lắc lắc chai nước rồng. Tôi nhìn kỹ mặt hồ và nói, đợi thêm chút nữa đã. Đây là chỗ mà thần nước thích nhất. Có thể ở dưới có cạm bẫy. Tôi đứng dậy, nhặt vài viên đá nhỏ và liên tục ném chúng xuống hồ. Nước trong hồ đột nhiên vẩn đục, đồng thời một cái bóng đen bơi ra xa. Nước ở đây, các cậu dám uống không? Tôi cười hỏi mọi người. Anh Châu nhìn hồ nước với vẻ ghê tởm, thật kinh khủng. Vương Lệ cũng lên tiếng đồng tình. Tôi thả chất chứ không uống nước này. Cô cũng chảy máu kia. Đột nhiên chỉ vào Vương Lệ và la lên. Cả mấy người nữa, những người xung quanh cũng bắt đầu hốt hoảng hét lên. Cậu cũng chảy máu rồi. Anh Châu ôm lấy vết cắn của dã thú. Giọng đầy tuyệt vọng, nguyền rủa, chắc chắn là một lời nguyền cổ xưa. Chúng ta chết chắc rồi. Họ lăm khẩu súng, hoảng loạn đến cực điểm. Tôi bảo họ lau sạch máu mũi. Bảo mọi người giữ bình tĩnh. Tôi bảo anh Châu nằm xuống để kiểm tra. Nằm thẳng ra, anh Châu hơi ngượng ngùng, nhưng vẫn làm theo. Tôi cúi xuống gần, mặt chúng tôi chỉ cách nhau chưa đầy 5 cm. Sau khi kiểm tra một hồi, không sao, tôi nói, chỉ là bị dính vắt. Cái gì? Vắt sao? Vắt đã chui vào mũi cậu. Trời ơi, vắt ở trong mũi tôi không lấy nó ra. Anh Châu vừa khóc vừa cố móc mạnh vào mũi mình. Anh Châu cũng sợ đến xanh mặt. Tôi trấn an, đừng lo sợ, chúng ta sẽ tìm một nơi để nhóm lửa. Sau đó tôi sẽ thử dùng bột than để làm ra. Nói xong, tôi tiếp tục dẫn đầu đoàn. Tôi cẩn thận quan sát xung quanh. Khi đi được một đoạn, tôi ra hiệu cho mọi người dừng lại. Phía trước xuất hiện một hình khối kỳ lạ. Trông giống như một công trình. Nó hoàn toàn bị che phủ bởi lá cây mục và rêu phong. Hai vệ sĩ và tôi đồng thời rút dao ra. Mọi người chờ ở đây, tôi nói, rồi cùng hai vệ sĩ tiến đến gần hơn. Đến khi lại gần, tôi nhận ra đây là một công trình được xây bằng đá chồng chất. Bên trong khá rộng, khoảng 30-40 mét vuông, trần khá cao. Mọi thứ thật kỳ lạ. Không khí khiến toàn thân tôi lạnh toát. Mặt sàn của công trình được lát bằng đá. Bên trong này không có lấy một cọng rác. Hammer, sao có thể như vậy? Nếu đây là một công trình do con người xây dựng, đáng ra nó phải đầy rêu phong mới đúng. Nhưng công trình này không chỉ không có rêu, mà còn xuất hiện một lớp bóng đen bóng loáng. Điều này có ý nghĩa gì? Bên trong này có thứ gì đó đã sống ở đây lâu dài. Nhìn kỹ hơn, tôi cảm giác nổi cả da gà. Điều duy nhất đáng mừng là thứ sống bên trong này có lẽ không phải là con người. Bởi vì xung quanh không có gì liên quan đến con người. Không đúng, có. Ban đầu tôi không để ý. Hình như có vài thứ màu trắng, trông giống như xương người. Vào xem thử đi. Trương Chí Thành nuốt khan một ngụm. Anh ta là người đầu tiên bước vào. Tôi do dự một lúc rồi cũng đi theo. Bên trong nơi này thật kỳ lạ, không tìm được từ nào để miêu tả. Thật sự là, Lý đại ca che miệng lại, giống như một cô gái nhỏ. Đây là lần đầu tiên tôi thấy cơ thể và tay chân của anh ta run rẩy như bị trói vào dây thần kinh. Không ngừng run lên. Điều đáng sợ hơn là 3 bộ xương được xếp gọn gàng thành một hàng. Bên dưới là những bộ quần áo được gấp ngăn nắp. Nếu đây là thú vật làm, liệu chúng có gấp quần áo cho họ không? Rõ ràng là không thể nào. 3 bộ quần áo trên các bộ xương này trông khá hiện đại. Tôi xin lỗi. Chúng tôi không cố ý quấy rầy. Trương đại ca cúi đầu trước họ. Tôi cũng làm theo, cúi đầu thật sâu. Quái vật, chúng tôi đang cúi lại. Bên ngoài bỗng vang lên một tiếng thét chói tai. Tất cả lập tức lao ra ngoài. Quái vật đâu? Nó trốn ở đâu? Ồ, vệ sĩ chỉ về phía sau một cái cây lớn. Ở phía sau, một con mắt đỏ rực ló ra. Tôi đã nhìn thấy nó đang theo dõi chúng ta.